Xin chào tất cả các bạn, đây chính là máy Sony SLV-RS7. Thì có rất nhiều bác yêu cầu review về model này, tại vì đây chính là một model chất lượng cao, nó có thiết kế khá bắt mắt, cũng như là giá thành hiện nay thì nó cũng không quá cao, cho nên là rất là nhiều người cân nhắc để mua cái model này. Sony nổi tiếng với lại hình ảnh rất sắc nét, đặc biệt những cái máy SVS đời cao của Sony như vậy thì ghi băng cực kỳ tốt. Hàng S và S dân dụng của Sony có hai model giống nhau, đó chính là SLV-R7 và SLV-RS7. Model SLV-R7 thì được thiết kế khá vintage và nó có giá xuất xưởng khá là cao. Model này có nhiều tính năng cho ra hình ảnh đẹp và âm thanh hi-fi nghe rất hay. Máy được thiết kế với hai hồi gỗ cũng như là đèn tia VU nhiều màu nhìn rất đẹp. Chi tiết về máy SLV-R7 thì mời các bạn xem lại clip mà tôi đã giới thiệu trước đây. Tôi có để link ở phía dưới. Còn model SLV-RS7 này là model đời mới, nó được ra đời sau cái model SLV-R7. Nó được thiết kế với diện mạo là mặt nhôm màu sáng cũng như là sử dụng cái đèn hiển thị là đèn LCD. Màn hình LCD của máy này có cái đèn nền là màu trắng. Thì theo quan điểm cá nhân của tôi, máy SLV-R7 loại đời cũ thì nó chất lượng hơn rất nhiều so với lại cái máy đời mới này. Tuy nhiên cái máy SLV-R7 thì do làm mạch trong máy rất nhiều, cho nên là hư hỏng rất khó sửa chữa và máy rất dễ bị lỗi. Còn cái máy SLV-R7 nè thì dùng nó an toàn hơn. Do máy đời mới cho nên là mạch điện này sẽ được tích hợp nhiều, mạch điện đơn giản, máy nhỏ gọn, cũng như là giá thành hiện nay của model này không quá cao, cho nên đây chính là một sự lựa chọn hoàn hảo đối với những ai muốn sưu tập những đầu VHS để bổ sung vào cái hệ thống audio của mình. Máy được thiết kế ở dạng cửa ben cũng rất đẹp. Cửa ben này có một công tắc dùng để nhận biết đóng hay mở. Khi mà chúng ta vừa mở cửa ra thì là đèn LCD nó sẽ hiển thị thêm phần đèn tia VU cũng như là một vài cái thông tin khác. Còn khi chúng ta đóng cửa ben thì những thông tin này sẽ tắt đi, nó chỉ còn hiển thị lại cái phần đồng hồ timer mà thôi. So với chức năng thì máy SLV-RS7 này nó không bằng máy SLV-R7. Tuy nhiên là nếu như mà chỉ ghi và phát thông thường thôi thì là đây là cũng quá đủ rồi. Máy này có chức năng là CS-BS tuner, nhưng mà tôi nghĩ thì cái chức năng này hiện nay thì không còn ai sử dụng nữa. Ở đây có một cái vòng dùng để chỉnh shuttle, coi như là tua băng có hình, chứ nó không có rót như là đầu SLV-R7. Đặc biệt máy này có chức năng tua băng ngược với tốc độ cao. Ở cái mod này thì băng không dàn lên trống từ, nó không đếm thời gian, cho nên là tua rất là nhanh, rất là khỏe. Tính năng này dường như là chỉ có ở những cái dòng máy Sony SVS đời cao với lại máy Sharp BS500, BS600 mà thôi. Phía trước này sẽ có các dàn jack cắm audio in và out, và cái jack cắm này được mạ rất đẹp. Có cả biến trở dùng để chỉnh chất lượng của hình ảnh từ mờ đến sắc nét. Và ở đây có một biến trở dùng để chỉnh âm lượng audio khi ghi băng. Và ở đây chỉ có một biến trở dùng để chỉnh chung cho cả hai kênh. Đây cũng là một cái điều khá bất tiện, tại vì nếu giả sử như trong trường hợp mà cái ngõ vào nó không cân bằng thì chúng ta không thể nào mà chỉnh riêng cho từng kênh được, chỉ chỉnh chung mà thôi. Máy này có chức năng là APC, tức là Adaptive Picture Control. Tính năng này sẽ làm nâng cao chất lượng của hình ảnh. Về phần video thì máy này không bằng máy SLV-R7, tại vì máy SLV-R7 thì nó có thêm tính năng TBC, còn máy này thì không. Đây chính là khu vực phía sau của máy. Nó có jack cắm AV và jack cắm S video. Khi kết nối video với những thiết bị khác chẳng hạn như là monitor hoặc là ghi băng trực tiếp từ Betacam SB thì chúng ta sử dụng S video này chất lượng sẽ tốt hơn. Cái phần jack AV ở phía sau này thì không được mạ. Phần nắp trên của máy là nắp kim loại được xử lý nhám cũng khá là bắt mắt. Và khu vực này có dập những cái khe hở dùng để tản nhiệt cho máy, nhìn cũng khá là đẹp. Tuy nhiên đây cũng là một nhược điểm của máy, tại vì nếu mà hở nhiều rồi quá như vậy thì là côn trùng rất dễ bay vào, rồi dễ bị ẩm, cũng như là nhà nếu mà có trẻ em không cẩn thận thì sẽ đổ nước vào rất nguy hiểm. Nhìn vào cấu trúc bên trong máy thì chúng ta có thể thấy rằng máy này khá ít mạch điện, ít hơn là máy Sony SLV-R7. Tại vì đây là dạng máy đời mới cho nên là mạch tích hợp nhiều, mạch nó nhỏ gọn nhưng mà vẫn đảm bảo chất lượng. Đa phần những model VHS của Sony đều sử dụng nguồn xung, thì đây cũng chính là nhược điểm lớn của máy.
Khi mua những cái dòng máy này về chúng ta cần phải thay lại tất cả những cái tụ trong bộ nguồn. Thì khi mua máy này về tôi cũng đã thay tất cả những cái tụ rồi. Những cái tụ này nó có tuổi thọ khá là kém, để lâu nó bị chảy nước. Đây chính là mẫu dàn cơ đầu tiên của Sony tự thiết kế, cho nên là loại này nó gặp rất là nhiều lỗi, đa phần là bị gãy những chi tiết bằng nhựa. Chúng ta thấy là những cái bánh răng ở đây làm những cái răng rất nhỏ, rất là giòn, đúc rất nhiều những cái chi tiết mỏng manh. Và loại dàn cơ này có một cái bệnh đặc trưng, đó chính là gãy cái bánh răng của càng lót đinh bên trái. Chúng ta thấy là cái càng bên phải này thì đang cố định nè, nhưng mà càng bên trái này nó bị gãy rồi, nó tự do như vậy nè, do là gãy cái bánh răng màu xanh ở phía dưới. Thì đây chính là cái lỗi đặc trưng của loại dàn cơ này. Lúc trước tôi đã giới thiệu các bạn về cách khắc phục cái lỗi này ở cái máy Sony SLV R5 và SVO260. Để khắc phục thì chúng ta sẽ dán lại cái bánh răng cũ, với điều kiện là phải tìm được hai mảnh vỡ. Đối với cái máy SLV RS7 nè, là ở phía dưới của nó sẽ có một cái tấm mạch men to, cho nên chúng ta không thể nào mà chúng ta tháo từ mặt dưới để sửa bánh răng được. Chỉ còn một cách cuối cùng đó chúng là phải tháo mặt trên và nhấc dàn cơ này ra thôi. Ở đây nó có hai connector dùng để liên kết tín hiệu giữa phần dàn cơ và phần mặt dưới. Chúng ta sẽ cẩn thận chúng ta tháo nó ra. Ở đây có sợi cáp tín hiệu của trống từ, chúng ta cũng phải tháo ra thật nhẹ nhàng. Có một số bác khi thao tác ra thì quên rút cái cáp này, khi mà nhấc dàn cơ lên là sẽ bị gãy cáp và không thể nào mà nối lại được. Đây chính là phần dàn cơ của máy. Loại dàn cơ đầu tiên của Sony tự thiết kế ra, cho nên là nó còn rất nhiều lỗi. Thì theo cá nhân của tôi không thích loại dàn cơ này, tại vì nó hoạt động rất kém, chạy ồn nữa. Điểm tôi thích nhất trong cái dàn cơ này đó chỉ là cái trống từ thôi. Trống từ này khá là bền. Những cái mép từ Sony này rất là chắc, nó hiếm khi bị mòn lắm. Và đây chính là phía dưới của dàn cơ, nó được che bởi tấm mạch này. Bây giờ chúng ta sẽ tháo tấm mạch này ra. Thì lúc trước tôi đã giới thiệu các bạn về cách khắc phục cái lỗi này trong máy SVO260 và SLV R5, thì các bạn có thể xem tham khảo thêm ở cái clip đấy. Cẩn thận, tại vì nó có những cái connector cắm xuống dưới. Connector ở đây nè, cắm với motor, và connector này cắm với là motor cấp xăng nè, cho nên khi tháo ra nhất là cẩn thận, kẻo nó gãy cái mặt này. Đây chính là phần bánh răng bị vỡ nè, cái lỗi điển hình của loại dàn cơ này. Lý do không thể nào sửa dàn cơ từ mặt dưới là do ở đây nó có một tấm mạch men rất là to, cho nên khi mà chúng ta tháo cái nắp đáy ra thì sẽ gặp tấm này nó che là không thao tác được, buộc phải tháo dàn cơ ra. Và ở đây thấy là có cái mảnh vỡ bánh răng màu xanh ở đây nè, chúng ta phải tìm đủ mảnh vỡ mà chúng ta dán được. Nếu tìm được mảnh vỡ, chúng ta có thể là dán vào gia cố và sử dụng tiếp rất là bền, không cần phải thay mới.
đủ 2 mảnh như vậy có thể là dán keo được. Quy trình nó cũng rất là đơn giản, là chúng ta sẽ rửa sạch, dán keo, sau đó gia cố lại bằng giấy đồng. Tại vì nếu mà không gia cố thì nó có thể là gãy lại trong tương lai. Tôi đã áp dụng cái phương pháp này cho những cái dàn cơ loại này dùng rất là bền. Máy Sony này ghi băng rất tốt. Cái băng này là do chính máy này ghi. Hình ảnh của Sony rất sắc nét, rất đẹp, và tiếng hi-fi cũng khá là hay. Nếu bác nào mà muốn ghi băng VFS thì cái model SLV RS7 này là một cái lựa chọn tuyệt vời.你也许有
说对我真心。轻看泛黄的日记，仿佛再度与你相遇。那是昨天的叹息，你今天还说对我真心。爱我不要爱的这样三心两意，我不会再为你哭泣。你也许又会说我任性，或说我多心，可是有红尘印在你眼里。爱我不要爱的这样三心两意，我不会再为你哭泣。你也许又会说我任性，或说我多心，可是你梦中唤着别的名。你有你的多情，刺痛我的心，你从来就没想过我的心情。你有几次借口出自你真心，我不会。 Vậy là hôm nay tôi đã review với các bạn về máy Sony SLV-RS7. Đây là một đầu SVS chất lượng cao. Dòng máy này cho ra hình ảnh đẹp, sắc nét và âm thanh hi-fi hay. Tuy nhiên cái bộ cơ khá là yếu, cũng như là cái bộ nguồn này cũng kém nữa. Khi mà mua về, nếu mà chúng ta làm lại cái bộ nguồn cũng như là dán lại cái bánh răng trong nhờn cơ thì là hoạt động cũng rất là ok. Còn những cái phần mạch điện khác thì rất ít hư hỏng. Lần sau tôi sẽ review các bạn về những máy VS khác, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.